Mình xin chào cả nhà nhé. Đó, hôm trước có rất nhiều người hỏi mình về cái bệnh trị hoa nhé. Hoa gà, hoa mất tiếng, hoa có đờm, hoa lâu dài mà không có khỏi đấy. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người cách trị hoa nhé. Từ cái cây đu đủ đực này nha mọi người. Cây đu đủ này thì là ở tại vườn nhà mình nhá. Đấy, nhà mình thì hầu như lúc nào cũng giữ lại cái cây đu đủ đực này. Thì đây là cái hoa của nó nhá mọi người, cái lụ đây. Cái lụ này là nó chưa có lỏ nhá. Còn cái hoa này thì nó đã lỏ rồi này. Đó, thì cái cách trị hoa từ cái hoa đu đủ này thì mọi người hãy lên lấy về vào sáng sớm. Sáng sớm ra là mọi người đi lấy những cái hoa này. Đây là cái hoa nó đã nở rồi. Thì mọi người sáng sớm ra là mọi người lấy khoảng chừng 10 đến từ 10 đến 15 cái hoa như thế này. Thì mọi người cho vào trong cái bát nhỏ ấy. Mọi người rửa sạch đi, thả vào trong cái bát nhỏ mình ăn cơm đấy. Mọi người lấy chày hay là lấy cái gì đó, mọi người giã dập lát nó ra. Xong là bắt đầu mọi người nấu cơm nhá. Buổi sáng hay là buổi trưa gì đấy mọi người nấu cơm ấy. Khi mà cơm nó cạn rồi đấy, nó cạn hết nước rồi là bắt đầu mọi người cho một ít mật ong vào cái bát có hoa đu đủ mình giã dập ra này. Mình cho một chén đấy, cái chén nửa cái chén con mình uống nước đấy, mật ong mình cho vào đó. Xong bắt đầu cơm cạn rồi mình hấp, mình cho vào cái bát vào đấy mình hấp đến khi nào mình ăn cơm thì mình bỏ ra. Nếu như mà trẻ em nó còn nhỏ ấy thì là mình gạn lấy cái nước của nó mình cho uống nhá. Đấy, mình gạn lấy cái nước của nó mình cho uống. Còn thì nếu như mà mình cho uống ngày vài lần vào, nhiều lần vào thì là rất có tác dụng rất là tốt nhé. Còn nếu như người lớn ấy, mình ăn luôn cả cái hoa này luôn. Đó, nếu như trẻ em mà nó lớn nó có đầy đủ răng rồi ấy thì mình cho nó nhai hết cả cái hoa này luôn, rất là tốt. Mọi người cứ làm liên tục, bữa nào mọi người làm bữa đấy, ngày 2 bữa nấu cơm hay là 3 bữa nấu cơm mọi người đều hấp vào. Mọi người bé thì uống nước mà lớn thì mình ăn cả cái luôn. Ngày 3 bữa như thế. Mọi người làm liên tục 2-3 ngày là sẽ chấm dứt được cái hoa lâu dài nhá. Hoa không dứt. Đó. Thì hầu như là cái cây đu đủ này ấy, nó sống rất là dễ sống nhá. Như là nhà mình trước đây là cái cây nó rất là tốt, nó tốt lên trên cái mái sân nhà mình này cơ. Thế nhưng mà bữa hôm đó là gặp mưa gió là to bão ấy, là nó bị gãy đây này, đấy, cái ngọn của nó là bị gãy rồi nhá. Bên dưới phần gốc của nó là ra rất là nhiều ánh luôn. Đây là những cái chồi của cái cây nó đã bị gãy ngọn rồi. Đó. Nhà mình thì có trẻ em, lúc nào mình cũng phải có cái cây hoa đu đủ đực này. Đấy, nó có tác dụng rất là lớn. Còn chị hoa là mình lấy cái hoa, còn đây là cái lụ nha mọi người. Đấy, đây cũng vẫn gọi là hoa đu đủ nhưng mà nó là chưa có lỏ thì mình gọi là cái lụ. Xin nhắc lại với mọi người nhé, là đã có rất nhiều người đã inbox, nhắn tin, Messenger và Zalo đó hỏi chị Oanh về cái bài thuốc chữa cái bệnh ho gà, ho mất tiếng, ho dai dẳng lâu ngày. Thì mình xin nhắc lại là cái cách chữa cái bệnh đó như sau. Lấy 12 cái bông hoa đu đủ đực. Nhớ nhá, đây là cái nụ không lấy này. Lấy cái bông hoa. Lấy 12 cái bông hoa đu đủ đực vào buổi sáng. Đem đập dập ra, cho vào cái bát, cho nửa chén mật ong vào, hấp với cơm và ăn. Đối với trẻ em thì nó chưa nhai được thì cho nó uống nước. Còn người lớn thì ăn luôn cả bã lẫn nước. Và người nào có nhiều đờm thì cho thêm một chút lá hẹ nữa vào là sẽ chữa được cả cái ho dai dẳng lâu ngày có đờm đặc. Trong cái thời gian cũng rất ngắn thôi, đôi 3 ngày thì cái triệu chứng ấy nó sẽ giảm rất là rõ rệt. Và các bạn kiên trì dùng khoảng 1 tuần thì sẽ thấy cái cổ họng của mình nó rất là đảm bảo tốt. Các bạn xem video của mình nhớ cho mình một like và bấm chia sẻ cho nhiều người biết đến nhé.
rất là nhiều người, người lớn hay trẻ em, rất là nhiều người hỏi đấy. Rất nhiều người đang cần đến sự chia sẻ của mọi người. Phát tâm chia sẻ chính là tạo phước cho đời thôi. Chị Oanh đang làm điều đó đấy. Mọi người hãy cùng với chị Oanh để làm cái điều đó nhé. Và nhớ đăng ký để cập nhật nhiều những cái video mới nhất về thuốc nam và bài thuốc dân gian và những loại thảo dược quanh ta nhé. Còn tại sao lấy 12 cái hoa này mà không lấy cái nụ? Và tại sao lại lấy vào buổi sáng mà không lấy vào cái buổi khác? Thì các bạn nghe như vậy thì các bạn cứ làm theo như vậy đi. Cái này là do ông bà xưa truyền lại, cho nên có như nào thì mình cứ áp dụng như vậy, mà nó hiệu quả thì mình cứ thế mình áp dụng. Nếu có thể nếu như mọi người lấy vào không đúng những thời điểm như thế thì cái tác dụng nó không được tốt như thế. Cho nên các bạn nhớ lấy vào buổi sáng và lấy 12 cái hoa này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.